Xin chào, hello everyone. This is IDS Magazine. I am Quỳnh Hoa, and at this stop we have come to the booth of Eurostella, and we are happy to have Mrs. Thủy, Commercial Director, with us to introduce about the content exhibited at this expo to all of you. Yeah. Xin chào chị Thủy ạ. Rất vui được gặp chị ngày hôm nay ạ. Xin mời chị gặp. Không biết là mình có thể dành vài lời nào đối với khán giả của IDS Magazine được không? Xin chào các khán giả của IDS Magazine. 2024 Secutech Vietnam Special Report is proudly sponsored by Network Optics, a global leader in intelligent video service platforms and solutions. Network Optics offers powerful VSAR solutions that enable enterprises to create AI-powered video operating systems. Thì đầu tiên hết thì mình bước vào trong gian hàng thì đầu tiên là nhà sản xuất Morphman, là về sản xuất về sản phẩm keywatcher liên quan tới sản phẩm để giữ bảo mật khóa, những cái chìa khóa cơ master key thì mình hay thất lạc, hay chẳng hạn dành cho ngân hàng nè, hay là casino, hay là đại sứ quán, hoặc là những cái nơi mà văn phòng công ty họ cần cái độ bảo mật cao về hệ thống keywatcher. Đây là một nhà sản xuất có hơn 142 năm kinh nghiệm về sản phẩm này rồi. Tiếp theo là giải pháp về Smart Home. Đây là giải pháp đến từ châu Âu, và đây là giải pháp Smart Home đầy đủ nhất trên thị trường hiện tại, bao gồm trong đó có những cái tính năng liên quan tới nhà thông minh, ví dụ như là chiếu sáng, âm thanh, điều hòa vân vân. Và đây là giải pháp để giúp cho mình quản lý và tăng cái tính trải nghiệm người dùng dành cho căn nhà của mình. Ở đây thì mình sẽ có là các cái thiết bị liên quan tới công tắc ổ cắm đây. Đây là những thiết bị công tắc chạm đa điểm, và mình được sử dụng trang bị kính cường lực 100%. Mình có thể điều khiển tất cả các cái tính năng trong nhà của mình. Ví dụ như trên cùng công tắc này mình có thể thấy là vừa có thể điều khiển đèn nè, vừa có thể điều khiển âm thanh hay điều hòa vân vân, trên cùng công tắc này luôn. Tất nhiên là tại vì mình đang làm ở thị trường Việt Nam nên mình sẽ nhấn đến là người dùng Việt Nam, và ngoài cái hỗ trợ tiếng Việt này là một cái ưu điểm, tại vì tất cả những sản phẩm của bên mình đến từ châu Âu, EU, G7 hết, cho nên là các nước họ thường là sử dụng tiếng Anh và rất là khó cho người dùng Việt mình trải nghiệm cái sản phẩm đó. Vậy thì các cái sản phẩm mà bên mình cung cấp đều có hỗ trợ tiếng Việt 100% hết, để cho người dùng Việt mình có thể thoải mái sử dụng. Kể cả có tiếng Anh thì dành cho người nước ngoài tại thị trường Việt Nam cũng vẫn ok. Vâng, rất là đa năng, rất là đa dụng. Còn phía bên đây, cái gian hàng bên đây là mình đang có những sản phẩm gì ạ? Đây là giải pháp về hệ thống an ninh báo động chống trộm, gọi là tiêu chuẩn của của châu Âu hết, sản xuất của châu Âu luôn. Và giải pháp này sẽ bao gồm cái tính năng an ninh dành cho 5 lớp an ninh, kể cả bên ngoài, khuôn viên bên ngoài nè, rồi bên trong nhà nè, hay là những cái sản phẩm về cảnh báo sức khỏe, cảnh báo về điều kiện không khí của môi trường vân vân. Đó. Ở đây em thấy có kẹp một tờ tiền, không biết là vô tình hay cố ý đây, có chuyện gì đang diễn ra ở đây? Cái này á, là cái này khi mà mình rút ra, giống như cho ngân hàng á, họ có những cái nút nhấn khẩn cấp. Ví dụ mình có trộm cướp vào, mình rút cái tờ tiền ra, nó sẽ lập tức cảnh báo luôn. Cảnh báo lên là âm thanh vang lên tất cả mọi thứ. Hoặc là giống như nút nhấn khẩn cấp cũng tương tự tính năng như vậy. Chứ để tránh trường hợp ví dụ như nhiều khi mình nhấn nút nhấn khẩn cấp rồi cái cũng rất là khó, vì cái nút nhấn đang trang bị ở dưới bàn á, khi mà trộm vào họ đe dọa thì mình sẽ không cho mình ngồi gần cái bàn đó nữa. Đúng rồi. Và họ sẽ cần là mình lấy hết tiền ra chẳng hạn, thì mình rút luôn cái tờ tiền này ra thì sẽ cảnh báo. Rất là thông minh luôn, rất là tân tiến. Còn phía bên đây em thấy có một cái dàn camera với nhiều cái kích thước cũng như là nhiều thiết kế khác nhau, thì hình ảnh thì rất là rõ nét. Không biết là đây là sản phẩm gì ạ? Đây là hệ thống về CCTV camera đến từ Rovision, một cái thương hiệu đến từ Israel. Và với sản phẩm này thì bao gồm đầy đủ cái dòng camera, và điều đặc biệt á, là sản phẩm này được đạt được cái chứng nhận là NDA của Hoa Kỳ, về mặt về đạo luật về an ninh quốc phòng của Hoa Kỳ. Và cái thứ hai nữa là có tích hợp Cyber Security bởi Checkpoint. Đây là tổ chức về Cyber Security, là an ninh mạng á, giúp là tránh cái việc mà hacker tấn công vào camera nè. Cụ thể là như thế nào? Tức là trên mỗi thiết bị và phần mềm mình đã có một cái nano agent được embed vào trong cái hệ thống đó. Và khi mà có tấn công bất kỳ, ví dụ như là có hacker tấn công vào cái đường truyền mạng đi, để truy cập vào camera để lấy dữ liệu, để có những cái ý đồ xấu truy cập vào hệ thống chẳng hạn, thì cái phần mềm của mình đã được có một cái tính năng trang bị thêm, và nó sẽ cảnh báo ngay khi có cái vấn đề đó, và đồng thời là nó sẽ ngăn chặn cái việc mà bị hacker vậy, tránh việc giống như rò rỉ video, hình ảnh đó, vân vân. Hiện tại các cái dòng sản phẩm của bên mình thì tập trung vào dự án là chính.
mình sẽ đi vào những công trình dự án, ví dụ như những công trình dự án dành cho doanh nghiệp nè, dành cho khối cơ quan chức năng nhà nước vân vân. Dạ vâng, rất là thú vị luôn. Và đây, một gian cuối cùng của chúng ta. Trong đó mình sẽ có cái hệ thống để quản lý toàn bộ các cái điều kiện thông số trong tòa nhà, ví dụ như điều khiển hệ thống về điều khiển chiếu sáng nè. Điều khiển chiếu sáng ở đây là Đây là hệ thống về điều khiển chiếu sáng nè, liên lạc nội bộ nè vân vân, hoặc là quản lý chạm sạc ô tô điện vân vân. Đây là những cái tính năng về công nghệ sản phẩm mới. Những cái tính năng này á, thì cũng tương tự như mình nói, tức là nó sẽ quản lý hết và đồng thời là tạo cho mình một cái nền tảng để mình có thể giám sát tất cả những cái thông số trong tòa nhà của mình. Ví dụ như hôm nay chiếu sáng có ok hay chưa, rồi chiếu sáng có tiết kiệm năng lượng hay không, rồi những cái năng lượng ví dụ mình xài solar farm chẳng hạn thì lượng solar farm được tạo ra mình sẽ xử lý như thế nào đó. Thật ra thì sản phẩm của bên mình cung cấp cho thị trường cũng một thời gian khá dài rồi á. Thị trường thì tức là cái nhu cầu của khách hàng ngày càng tăng. Ngày xưa thì nhu cầu của khách hàng tương đối đơn giản là họ chỉ lắp camera thôi, nhưng mà bây giờ họ đã quan tâm hơn tới việc mà cảnh báo chủ động hơn. Ví dụ như là khi mình có trang bị hệ thống báo động á, thì có trộm vào nhà nó sẽ cảnh báo cho mình biết và có đưa ra phương án xử lý, ví dụ như là sẽ có phòng vệ hay là gọi cảnh sát hay là gọi bảo vệ vân vân, ví dụ như vậy. Còn bản thân cái hệ thống này á, nếu mà mình chỉ dùng camera không thì chưa đủ, mình sẽ tích hợp được vào trong hệ thống an ninh đầy đủ hơn và khách hàng đã có cái gọi là quan tâm nhiều hơn về cái giải pháp rồi. Nếu có một vài lời nào nữa để mà nói với khán giả của IDS Magazine thì không biết là chị sẽ nói gì ạ? Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để quan tâm tới sản phẩm, tới gian hàng của Rosana cũng như là IDS Magazine. Thì hy vọng là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ lâu dài hơn và có những cái trải nghiệm và những thông tin mới hơn. Cảm ơn những chia sẻ của chị và xin chúc chị có một ngày thật tuyệt vời. And if you are interested in what we discussed today, just feel free to contact Mr. Tủy, Commercial Director of us. And of course, if you have any questions, just leave a comment below. We'll get back to you as soon as possible. That's it for today. Thank you so much for watching. I'm your host, Quỳnh Hoa, and see you in the next episode.